Khi theo dõi bộ phim The Grand Budapest Hotel, có bao giờ bạn để ý rằng khung hình bỗng nhiên thay đổi? It is an extremely common mistake. Từ thế này, sang thế này, sang thế này. Đó không phải là lựa chọn ngẫu nhiên, mà là cách đạo diễn Wes Anderson lựa chọn để kể câu chuyện của mình trên màn ảnh. Sự tiến bộ trong công nghệ đã cho phép những nhà làm phim nới rộng khuôn mẫu của khung hình vốn cứng nhắc và từ đó mở ra vô vàn khả năng sáng tạo. Cụ thể như thế nào? Hãy cùng tìm hiểu về chuyện Bổng Ngô. Tỷ lệ khung hình hay đơn giản là kích cỡ của hình ảnh trong phim, dù không mấy ai để ý, trực tiếp định hướng khán giả và quyết định trải nghiệm xem phim của chúng ta. Tỷ lệ chuẩn của những phim bom tấn ngày nay là 2:3:1, phù hợp để thể hiện những đại cảnh làm người xem đã mắt. Dù khung hình rộng này đang là tiêu chuẩn, nhưng không phải đạo diễn nào cũng muốn kể một câu chuyện hoành tráng. Xuyên suốt lịch sử điện ảnh, thực ra đã có khá những tỷ lệ khung hình khác nhau được coi là chuẩn, được điều chỉnh để phù hợp với các thiết bị quay và chiếu phim hợp thời. Đáng chú ý nhất là tỷ lệ 4:3, tỷ lệ khung hình được sử dụng rộng rãi trong mọi phim điện ảnh cho tới năm 1953, trước khi hoàn toàn bị ngừng sử dụng vào những năm 70. Nhưng một số đạo diễn thời nay lại đang bắt đầu quay lại với tỷ lệ này. Hầu Hiếu Hiền sử dụng tỷ lệ 4:3 trong phim The Assassin để có những khung hình lãng mạn và cổ điển như tranh vẽ. Quay lại với The Grand Budapest Hotel, Wes Anderson lại sử dụng tỷ lệ 4:3 để đưa người xem quay lại quá khứ. Với 3 thời kỳ khác nhau trong bộ phim được miêu tả qua 3 tỷ lệ khung hình tương ứng với thời điểm chúng phổ biến nhất trong lịch sử. Nhưng ta đang không chỉ thấy sự trở lại của một tỷ lệ khung hình cũ, mà còn thấy cả những cách tiếp cận khuôn hình mới mẻ, hoàn toàn độc đáo. Nhiều nhà làm phim đã bắt đầu sáng tạo và liều lĩnh hơn khi sử dụng màn hình để kể chuyện, như Xavier Dolan với khuôn hình vuông chưa từng thấy trước đây trên màn ảnh trong bộ phim Mommy. Góc nhìn hẹp này đưa đến một cách tiếp cận thân mật hơn, tập trung vào ánh mắt, khuôn mặt của hai nhân vật chính, người mẹ và cậu con trai bạo lực. Có lẽ màn ảnh rộng hơn sẽ không phù hợp để thể hiện cuộc sống riêng tư và mối quan hệ bất trắc trong căn hộ nhỏ của hai người. Sau này, khi hai mẹ con có một giây phút hạnh phúc bên nhau hiếm thấy, khung hình được mở rộng tới tỷ lệ 1:8:1 như để giải phóng khỏi những căng thẳng từ đầu bộ phim. Nhưng niềm vui chẳng được bấy lâu. Khi tin xấu ập đến, màn ảnh quay về tỷ lệ 1:1 và trở về tình cảnh bức bối như ban đầu. Việc thay đổi tỷ lệ khung hình để thể hiện chủ đề hay cảm xúc nhân vật như bạn có thể thấy rất độc đáo. Nhưng thực tế, việc này không phải là hiếm hay chỉ được giới hạn cho phim độc lập và nghệ thuật. Đạo diễn Edgar Wright cũng từng sử dụng những tỷ lệ thay đổi để gợi nên hình ảnh của khung hình truyện tranh trong Scott Pilgrim vs. The World. Hay trong Oz, The Great and Powerful, thủ thuật này được dùng đến để nhấn mạnh sự thay đổi của bối cảnh khi nhân vật bước vào thế giới phép màu trong phim. Những thước phim chúng ta vừa thấy đều là thành quả của những sáng tạo điện ảnh độc đáo. Khi một bộ phim được bọc một lớp vỏ khác, dù là vỏ bọc cũ hay những góc nhìn mới, thì ý nghĩa của nó sẽ hoàn toàn thay đổi. Những nhà làm phim hiện nay không còn chỉ nhìn nhận khung hình như một khuôn mẫu sẵn có, mà còn như một lãnh thổ chưa được khám phá, ẩn chứa nhiều khả năng sáng tạo. Và như đạo diễn Martin Scorsese đã khẳng định, điện ảnh là những gì ở trong khung hình và cả ở bên ngoài nữa.